Mommy, I want to feed the duck. Not yet. The fish. No, The not duck. yet. Nó mới biết. Miên tá, duck miên tia con phải miên. Yeah, wait for daddy. Can I touch it? Ô mà phí nó mà bây giờ hai tật nó có thật to mà. Một chữ con thế nào? Thì tiêu chặt chặt kìa, chặt kìa. Ở bên mana? Cái slan nha cái nốt, sẽ lấy chip bơ con. Hả? Excuse me? La science is no picnics on patio. Oh. Let's go sit up front. Yeah. Daddy, can you put a coin inside? You got some coin, Daddy? Luôn rồi anh cho cục bột trắng. Thank you. Okay. Cha. Mình anh lợn với chân đi. Lợn tao phải tay chấm rồi cho nó liền. Lợn tao phải tay chấm vô đại với tay liền à này. Liền con là con là con ta. Ao bạn. Tình duyên bên người tôi. Bên người tôi. Bưng vào trăm hộp nè, popcorn.